朝等泪在，暗望头烟喺我在，暗来暗关 em được rồi nhưng sự thật là muốn em tốt hơn mà thôi. Anh đã nhắm mắt lại để anh thấy hết ngày hôm qua, nhắm mắt lại đem hết kỷ niệm ra chắp vá, nhắm mắt lại để em trở về một lần nữa, anh nhắm mắt lại chỉ để níu lấy một trận mưa. Anh xin hứa sẽ để em đi nếu em có quá nhiều lựa chọn. Anh xin hứa sẽ vẫn mỉm cười nếu có ai khác đến đưa đón. Anh xin hứa sẽ cố sửa lại tất cả lỗi lầm từng gây ra. Anh xin hứa sẽ không ở lại như anh vẫn đã từng một năm qua. Như anh đã từng một năm qua. Như anh từng làm một năm qua. Ta sẽ đi hết những nơi ta từng đi, nói với nhau những gì cả hai đã từng nghĩ. Ta sẽ ăn hết những món em từng thích, nên em ơi ở lại nhé đừng đi. Kể với nhau những gì sẽ qua, thời gian qua sẽ không sao đâu em đừng buồn, mà tất cả lỗi lầm là đều do anh cả. Anh đã nhận hết rồi nhưng rồi vẫn phải xa. Anh tự cho phép bản thân mình không yếu đuối, để rồi nhận ra anh từng sai quá nhiều rồi. Nhưng khi bên yêu thương khác anh không hiểu nổi, không làm được dù đã cố từ nhậu cứ yêu thôi. Anh đã có những thứ cũ kỳ gắn đến em và làm tưởng rằng cô đơn rồi sẽ thôi không tìm đến. Anh ngồi nhận nắm bàn tay khác cho phải em ở khốn nạn thấy chẳng quá bởi vì họ có cục tên. Em à, anh vẫn là anh của ngày trước đấy thôi, vẫn cố gắng mua vui cho mình bằng nỗi buồn mới. Việc yêu em như việc hít thở khí trời, anh chỉ có thể nín thở thôi chứ không thể nào ngừng nổi. Chứ không thể nào ngừng nổi. Tiếp là đã bớt cho em được một quãng đường rồi. Nếu anh nói mai đây sẽ quên em cũng đồng nghĩa là anh đang nói dối. Nên đừng hỏi anh ơi sao vậy, câu trả lời em phải tự tìm thôi. Nếu anh nói mai đây sẽ quên em là đang nói dối, nên em đừng hỏi sao vậy, câu trả lời em phải tự tìm thôi. Bằng một cách cố chấp anh là chỉ cho phép bản thân mình được yêu em. Con người anh đã đấu tranh quá nhiều, đến khi nào mới biết mệt đây em. Anh ôm cho mình đầy hy vọng nhưng lại thừa biết chỉ uổng công. Anh đã yêu em nhiều như thế, cũng giống dạ chàng xe cát biển đông. Em đừng hỏi anh có chờ em không, bởi vì biển xanh mãi xa xăm hiền bí. Bởi vì lòng người vốn dĩ là vô định, nên em hãy cứ để anh trọn vẹn lần này đi. Em cũng đừng ép anh hãy quên em đi, bởi vì như vậy sẽ là tàn nhẫn lắm. Anh biết em đã xa anh quá rồi, anh cũng đã biết rồi, nên hãy kệ anh đi. Trước mặt anh chỉ tàn niệm đó sẽ là bao xa. Sao lưng anh chợt đây là biển cả. Bao xa cái ngày ta còn lấy hoay tìm nhau, nỗi đau đó bao xa chưa từng diễn tả. Thứ chó chết nhỏ nhoi này vốn chẳng cản được chân anh, nhưng có gì đó đã nuôi nó trưởng thành. Và ngày hôm nay con quái vật của em thấy nó vừa nuốt anh xong, anh nghe người ta gọi nó là nỗi buồn. Anh thật sự chẳng tin nổi luôn. Em ơi là bao xa, anh biết em đã đi quá xa rồi, và chỉ là bao xa. Xin lỗi em. Ta không thể đến và đưa người đi khỏi kiếp luôn dày. Mây buồn còn trôi lang thang, hỏi khi nào ta được vui vậy. Màu mắt ai còn thương nhớ, rơi rụng làm nhòa chứng thơ. Ngỡ rằng ta đã hững hờ, đâu ngờ cõi lòng vẫn cố vương tơ. Đừng dắt ta đi, đừng để ta dịu tâm ta đang lạc lối. Đừng làm ta suy để rồi ta hiểu màu hoa đã bạc khói. Đừng gieo nước mắt, đừng khát nụ cười làm hồn ta ngập nắng. Đừng bóng trước mặt rồi lạc một đời hy vọng cuối cùng bị dập tắt. Bầu trời đã sập
tối vạn vật xung quanh giờ đã tỉnh, người cũng tỉnh. Chỉ còn mình ta là vẫn còn say, thổn thức nào vẫn còn đây. Từng đợt gió heo mây đã không còn bay, hình dung ai nở che ngang làm dòng nhạc tình từ lâu đã không còn hay. Dù cho là vậy chuyện kiếp nhân sinh vẫn mong chung lối tình duyên, con đò lưu lạc bốn phương tám hướng lối nào về nơi bình yên. Dù cho là vậy những cơn sóng cuộn trào kéo tới chìm mi thì đừng sầu đừng hận, vì mỗi góc trời ẩn chứa bao nỗi niềm riêng. Yêu một người là không sai, yêu một người không nên yêu cũng không sai, nhưng yêu một người không nên yêu mà bất chấp tất cả là sai. Anh sẽ cứng đau thứ anh trở nên bất tử.